we not walk both gates? We would that gate and then we would the front beach gate. Lấp trôi đi về chỗ nào đời những cơn sóng biết nơi đâu là biển cuộc đời vui ting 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 đời sống oh my god, biển đẹp nữa ha. Ok, đứng đây chờ mẹ tại mình đang ở gần xe mình rồi, mẹ ra là mình sẽ thấy mẹ ra được không? Biển không kìa. A lot of here, huh? Seashell? Yeah, even here. Wow, why are there so much seashell?